Xin chào các bạn khỏe chứ? Và hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài tiền tài danh vọng. Nancy nói về cái đề tài tiền tài danh vọng này á, thì khi mà các bạn nghe các bạn nói là cái này bình thường mà, ai cũng nghĩ nên được ra như vậy. Cái đó là cũng bình thường, Nancy công nhận là bình thường, nhưng mà ít ai có thể nghĩ ra được cái này. Cái đề tài kế tiếp mà Nancy nói về cái tiền tài danh vọng. Gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Và theo như Nancy cảm thấy đó, là nếu mà về thế giới vật chất thì Nancy sẽ lựa chọn anh Tiền. Anh Tiền là anh mà có thể mua tất cả. Nếu mà có tiền á, thì mình có thể mua tài, và mình có thể mua danh, và mình có thể luôn mua vọng luôn. Cho nên Nancy sẽ lựa anh Tiền ha. Thì bây giờ mình nói về cái đề tài tiền ha. Nếu mà nói về thế giới vật chất thì trên thế giới này ai cũng muốn có tiền hết. Thì các bạn cũng biết tiền, nếu mà có tiền thì mình có thể mình mua được tài. Đa số là những doanh nhân hoặc là những người mà làm kinh doanh đó, mà nếu người ta dùng tiền để người ta lựa chọn những người tài cho mình á, cho cái cơ sở thương mại của mình á, thì mình sẽ có thời gian để quản lý hơn, và sẽ có thời gian để mình học hỏi kiến thức của những người khác. Thì đó là một cái gọi là đòn bẩy. Thì nếu mà các bạn dùng được đòn bẩy chính xác và dùng được đòn bẩy là một cái quân sư của mình, thì cái lợi nhuận của mình sẽ có rất là nhiều hơn, và cái cơ sở thương mại của mình sẽ càng ngày càng phát triển. Nếu mà mình dùng đúng người, đúng nhân sự, đó là tài. Thì tiền có mua được tài không? Dạ được. Đó là một cách để mình có thể mình đầu tư, mình có thể bất cứ làm những cái gì mà mình khi mà có tiền ha. Cái thứ hai là tiền có mua được danh không? Dĩ nhiên là mua được rồi, là tại vì khi mà mình có tiền rồi đó, thì danh thì ai cũng biết tới mình. Thí dụ tỷ phú đô la đi, thấy không? Nếu mà mình là đứng đầu tiên của thế giới thì ai cũng biết về mình hết trơn á. Cho nên tiền sẽ mua được danh lợi, và những cái danh lợi đó thì mình càng có nhiều tiền thì càng dễ làm ăn và dễ đầu tư hơn. Nhất là khi mà có danh lợi rồi, có danh rồi thì mình giao tiếp rất là dễ dàng, mình không có cần phải đi tìm ai hết, người ta sẽ tự tìm tới nhà mình, tới chỗ cơ sở thương mại của mình. Cho nên tiền có thể mua được danh. Còn cái thứ ba là tiền có thể mua được vọng không? Thì dĩ nhiên là mua được vọng rồi, là tại vì nếu mà cái vọng của mình là nói là tôi muốn một người trai đẹp, hay là muốn một cô gái đẹp, thì nếu mà mình có tiền, mình có thể mình sẽ chinh phục được người đó. Tại sao? Nếu mà mình có tiền, trời ơi, mình có thể nếu mà người ta không chịu đi chăng nữa đó, mình có thể mình cố gắng ngày nào cũng tặng hoa, ngày nào cũng tới nói chuyện, ngày nào cũng nếu mà mình kiên trì, ngày nào cũng làm những chuyện, làm những cái mà lãng mạn, hay là những cái gì đó cô gái đó thích á, thì trời ơi, dĩ nhiên là mua được tình rồi. Đó là vọng, đó là nếu mà muốn mình vọng về một phụ nữ. Còn nếu mà mình vọng về một cái điều ước gì đó, giống như là làm từ thiện, thì tiền có mua được vọng không? Dạ được. Tại vì từ thiện là cần rất là nhiều tiền, càng nhiều tiền thì cái từ thiện của mình nó càng ngày càng lớn mạnh. Và cái vọng của mình, cái nguyện vọng của mình tùy theo cái nguyện vọng của mỗi người. Nhiều người, đây là mình đang nói chuyện về cái thế giới vật chất, cho nên tiền sẽ mua được vọng, và bất cứ cái vọng gì mà dính líu tới vật chất là có thể mua được ha. Cho nên anh Tiền là anh mà ai cũng muốn có được, và ai cũng muốn có được rất là nhiều. Như vậy cho nên bất cứ sống ở trên thế giới, trong cái thế giới trong thế giới con người này đó, là tiền có thể mua được tất cả. Đối với Nancy đó là nếu mà về thế giới vật chất thì có tiền mình sẽ mua được tất cả, nhưng mà có một thứ còn hơn tiền nữa mà mình không thể nào mua được. Đối với Nancy đó là trí tuệ. Và cái đó là một cái tâm linh, một cái khác
khác thường. Nếu mà các bạn có trí tuệ đó mà không phải nói về vật chất á, thì cái tiền sẽ không mua được trí tuệ. Thí dụ giống như là mình không được thông minh mà mình có tiền, mình sanh ra ở trong nhà gia đình có rất là giàu có, thì mình đâu có cần phải dùng trí tuệ làm gì, phải không? Nhiều khi tiền đó mình có thể mình mua được những cái nhân tài tới nhà mình để phục vụ, và mua được danh, mua được lợi và mua được vọng. Nhưng mà còn cái trí tuệ, nếu mà mình muốn cái trí tuệ của mình được giỏi thì tiền sẽ không mua được cái đó. Thì chắc là tương lai nếu có tiền thì chắc là mình mua được cái trí tuệ nhân tạo đó. Bạn biết là bây giờ đó, cái trí tuệ nhân tạo đó là người ta đang phát huy ra và đang dùng trong những cái con chip của những cái máy tính. Và bây giờ đó là cái trí tuệ nhân tạo đó và đang được khai thác rất là mạnh mẽ, và đang là một cái topic rất là nổi trong cái thời gian gần đây. Thì cho nên Nancy nghĩ là mai mốt có tiền cũng mua được cái trí tuệ nhân tạo đó, là tại vì người ta bên khoa học đang khám phá ra, là đang cố gắng để phát minh ra được cái chip mà bỏ vô trong cái đầu của mình đó. Thì đó, nếu mà sau này mà người ta phát huy ra được đó, thì chắc là tiền cũng có trí tuệ nhân tạo. Còn bây giờ thì chưa. Cho nên bây giờ anh tiền là anh đứng hạng nhất. Thì đó nên thì thấy là tiền là có thể mua được tất cả ha. Nói tóm lại, trong cái thế giới vật chất này á, thì là anh tiền là anh cao nhất, có thể mua được tất cả. Nhưng mà nói về cái thế giới tâm linh, tiền đứng sau một anh gọi là anh trí tuệ. Các bạn cũng biết nếu mà có trí tuệ cao thượng thì mình có tất cả. Trí tuệ cao thượng đó thì mình thông minh, mà mình có thể mình phát minh ra được rất là nhiều thứ, và những cái thứ nào đó là có thể làm cho cả thế giới, thì lúc đó mình cũng có tiền tài danh vọng hết. Theo Nancy nghĩ là như vậy. Bây giờ Nancy muốn chia sẻ cái đề tài thứ hai. Ai là người có thể thay đổi thế giới? Cái đề tài này á nếu mà Nancy nói ra thì ai cũng nói là ủa, cái đó thường mà ai cũng biết. Nhưng mà nhiều người sẽ không có nghĩa là mình biết nhưng mà mình không có suy nghĩ tới. Mà một cái đề tài kế tiếp á, nó sẽ làm cho các bạn suy ngẫm một chút xíu ha. Ai là người có thể thay đổi thế giới trong một thời gian ngắn, và ai là người làm thế giới choáng váng trong một thời gian ngắn? Thì theo các bạn, người đó là ai? Để Nancy bật mí nha. Người đó có tên gọi là Fed, chữ F-E-D, là Fed, là Federal Reserve Bank. Anh này có tên là Jerome Powell, ảnh là chủ tịch của Ngân hàng Liên bang và là thần tài của nước Mỹ. Ở bên nước Mỹ này hoặc là trên toàn thế giới, các bạn biết là tất cả những người doanh nhân, tất cả những người mà đầu tư, tất cả những người dân sẽ bị ảnh hưởng vì một người này. Tuy là nhiều người không biết về cái người này, chỉ nghe nói thôi, mà biết á, thì họ sẽ rất là sợ hãi cái người này. Và cái người này, theo như Nancy nghĩ đó, là bây giờ Nancy mới nghĩ ra là cái người này mình cũng có thể nói là thần tài. Vì biết sao không? Tại vì cái người này đó, là nếu mà các bạn ở trong thế giới đầu tư thì các bạn sẽ biết rành cái người này lắm. Là tại vì mỗi lần người này mà lên nói chuyện một cái là có thể làm rung động cả thế giới. Tại sao? Về cái thế giới tài chính ở bên nước Mỹ này là cái thế giới rất là mạnh. Tại vì nếu mà khi cái người này mà lên nói chuyện đó, là cái anh Fed á, mà lên nói chuyện á, là thế giới lúc nào cũng chăm chú nghe từng ly từng tí, từng cái câu nói của cái anh này. Tại vì một lời nói của ảnh có thể thay đổi cả thế giới. Tại sao các bạn nghĩ là anh này nên có thể thay đổi thế giới? Các bạn thử nghĩ coi, mỗi lần mà ảnh lên ảnh nói đó, vì cái câu nói của ảnh có thể làm cho thị trường chứng khoán rớt 100 điểm, 150 điểm, hoặc là một câu nói của ảnh có thể làm cho thị trường chứng khoán lên 100 điểm hoặc là 150 điểm.
anh Fed này rất là quan trọng, và anh Fed này rất là powerful, rất là mạnh. Một lời nói của ảnh thôi là làm thế giới khuynh đảo hết. Thì các bạn nghĩ là ảnh đối với Nancy, ngoài tổng thống Mỹ ra thì anh Fed là một anh nhiều khi còn có sức ảnh hưởng rất là nhiều hơn là tổng thống nữa. Đó là suy nghĩ của Nancy. Sao mà cái nền kinh tế nó tệ bại hay là nó phồn thịnh cũng là vì anh Fed đó. Là biết sao mỗi khi mà anh Fed này có tại sao mà anh Fed này quá mạnh đi, là thần tài mà. Nếu mà khi mà ảnh muốn, ảnh có thể in tiền ra để đè thiên hạ. Thấy không? Là có nghĩa là thần tài có thể ban tiền mà. Thì ảnh có thể ảnh in tiền ra để ảnh đè thiên hạ. Giống như là một cái vụ mới đây là số nhà băng đã bắt đầu bị vô cái hoàn cảnh phá sản. Thì các bạn cũng biết đó, là những nhà băng, những ngân hàng rất là lớn mà sắp sửa khai phá sản, và ai là người đứng ra cứu các nhà băng đó? Đó là anh Fed. Và ảnh có thể có cái trách nhiệm là in tiền, ảnh có thể có cái phép ban tiền, thì dùng cái tiền đó để cho cứu vớt những cái cơ sở thương mại, cứu vớt những ngân hàng mà đang lâm nạn, cứu vớt tất cả những cái nền kinh tế nếu mà ảnh muốn. Còn khi mà ảnh đã trừng phạt thì cái nền kinh tế, nếu mà cái nền kinh tế Mỹ mà bị sụp đổ, các bạn nghĩ là những cái nền kinh tế khác nó sẽ ra sao? Cái thứ nhất là thị trường chứng khoán của Mỹ, rất là nhiều người đầu tư từ những người từ các nước, là nước châu Âu, nước Á Châu, nước nói chung là 5 châu 4 bể, đều là có những người doanh nhân, có những người nhà đầu tư rất là lớn đối với lại nói chung là trên toàn thế giới. Thì nếu mà anh Fed này chỉ ho một tiếng thôi là tất cả những người đầu tư là lo sợ. Còn nếu mà anh Fed này mà vui vẻ một chút xíu thì cả toàn thế giới có thể được hưởng lây. Các bạn biết là giống như là khi mà cái đại dịch mà xảy ra đó, trong vòng mấy năm trời đó, là anh Fed này là lúc nào cũng in tiền và đi ban tiền cho dân Mỹ. Thì các bạn biết cho tiền cho đủ thứ hết á, lấy tiền thì có thể mua được rất là nhiều thứ đó không? Cho tiền. Bạn nghĩ là chỉ có nước Mỹ này với được hưởng lợi sao? Không, tất cả thế giới đều được hưởng lợi của ảnh hết trơn á. Là khi mà nước Mỹ đã phồn thịnh rồi thì nước Mỹ sẽ giúp đỡ cho những nước nghèo hơn, thì không phải là đa số ở trên thế giới sẽ được hưởng sao? Rồi những cái phụ trợ về nhân sự, về quân sự, về những cái gì đó ở trên thế giới này đều là do anh Fed hết. Đã nói là ảnh rất là có sức mạnh, gọi là thần tài đó. Đối với Nancy bây giờ, Nancy với cảm thấy ảnh chính là thần tài. Thì nếu mà ảnh chỉ ho một tiếng thôi là ai cũng trời ơi. Nếu mà các bạn ở trong thế giới đầu tư thì các bạn rất là biết cái anh này, trời ơi, biết rành anh này luôn. Và trong thế giới đầu tư thì các bạn luôn là chăm chút vô trong cái lịch trình của anh này. Tại vì anh Fed là cứ mỗi hàng năm là anh Fed này sẽ lên nói chuyện 8 lần và nếu mà có cái gì quan trọng nữa thì ảnh sẽ kêu cuộc họp khẩn cấp, hoặc là cuộc họp gì đó để bàn thảo thêm những cái gì mà quan trọng trong thời gian ngắn. Bạn biết là ở trong thế giới đầu tư là những người giàu có nhất cũng đầu tư ở trong cái thị trường chứng khoán. Thì mỗi lần mà có họp đó, trời ơi, ai cũng rất là lo ngại. Chỉ cần ảnh ho một cái thôi là một là vui vẻ, hai là rất là lo sợ. Là tại vì là tiền mà, trời ơi, bao nhiêu tiền nó dồn vô, bao nhiêu nhà đầu tư, bao nhiêu tiền rất là giàu có dồn vô cái thị trường chứng khoán. Và không những cái thị trường chứng
chứng khoán nữa, mà là cả nền kinh tế, sẽ cả nền kinh tế của Mỹ và thế giới dựa vào anh Fed này để khai triển những cái dự án và những cái khoản đầu tư nào đó để cho mình biết là mình phát triển hay là không phát triển ha. Anh Fed này là ai, là sao mà là có chức vụ mà có thể ho ra sức mạnh như vậy. Thì các bạn cũng biết đó là mỗi lần mà có những thay đổi nào về nền kinh tế thì về thí dụ giống như là lãi suất lên cao, ảnh tăng tiền lời một cái là trời ơi, thấy không, bây giờ ngân hàng lo sợ là tiền lời tăng thì nợ sẽ rất là mệt. Mỗi lần tiền lời tăng là người ta lo âu dữ lắm, là tại vì bây giờ đó là phải trả thêm lãi cho ngân hàng hoặc là cho những người chủ nợ của mình. Rồi nếu mà anh Fed mà hưng phấn thì anh Fed nói là không có tăng lãi suất. Trời ơi, ai cũng ngân hàng rất là vui mừng, là hay là những người đầu tư rất là vui mừng, là tại vì có thể đầu tư vô nhà, có thể đầu tư vô tất cả mọi thứ, tiền lãi nó rẻ hơn. Thì các bạn biết đó là một trong những cái mà sức mạnh của ảnh ha. Còn cái thứ hai đó, cái sức mạnh của ảnh là về nền kinh tế, là ảnh có thể ảnh in tiền ra, nếu mà ảnh thích đó thì ảnh in tiền ra, còn và phụ giúp tất cả những người dân trên thế giới. Còn nếu mà ảnh không thích đó, thì ảnh có thể cắt giảm rất là nhiều thứ ở trên thế giới này. Thì các bạn cũng biết đó, trời ơi, mà ảnh mà vui hay buồn gì cũng là một cái chướng ngại cho nền kinh tế hết trơn á. Và các bạn biết là nền kinh tế của Mỹ nếu mà càng ngày càng hùng mạnh thì các nước khác sẽ được hưởng. Còn nếu mà nền kinh tế của Mỹ mà bị sụp đổ hay là bị yếu đi thì các bạn cũng biết là những nước ở trên thế giới này cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều. Đó là Nancy thấy, nếu mà Nancy muốn vô làm chính trị mà Nancy thông minh, Nancy rất là muốn đi theo anh Fed này làm phụ tá hoặc là làm cái gì đó ở gần ảnh, là Nancy có tiền tài danh vọng, có đầy đủ hết. Vì mà ở gần ảnh là cũng rất là may mắn của mình. Và đó là giống như là mình làm việc cho thần tài mà, trời ơi, được ban phước, ban đủ thứ. Mỗi lần mà nếu mà là thế giới vật chất thì đó, ảnh là người có thể làm cho thế giới choáng váng trong vòng 5 phút. Ảnh là người có thể làm cho thế giới kinh sợ. Chỉ có một lời nói của ảnh thôi, hoặc là một cái cách ho của ảnh thôi là làm cho thế giới sợ hãi. Đó là nếu mà các bạn về làm trong thế giới tài chính và làm trong thế giới đầu tư chứng khoán thì các bạn biết là mình đang nói gì. Cho nên anh Fed là anh mà rất là nhiều người không biết. Người dân Mỹ nhiều khi người ta không để ý là làm sao mà nền kinh tế nó mạnh, ai là người có ảnh hưởng mạnh như vậy về cái nền kinh tế. Thì người dân bình thường nếu mà người ta không rành về đầu tư, hoặc là không có nhìn, không có cái hiểu biết về cái nền kinh tế, thì họ sẽ không có biết là cái sức ảnh hưởng của ảnh là người quan trọng nhất. Nếu mà là dân thường thì người ta chỉ có biết là tại sao lạm phát cao quá, ai là người sẽ làm giảm lạm phát. Giống như trong thời gian này đó, lạm phát rất là cao ở bên nước Mỹ này, và ai là người sẽ làm cho cái lạm phát đó nó hạ nhiệt, hoặc là ai là người quyết định sẽ làm ảnh hưởng tới cái lạm phát nhiều nhất, là chính là anh Fed này đó. Cho nên nói về cái nền kinh tế, nói về tiền tài danh vọng, là anh Fed là người có sức mạnh nhất. Ở Việt Nam mình có câu là một lên voi, hai là súng chó đó. Còn ở trong thế giới đầu tư á, là có cái câu là một á, là xây nhà lầu, hai là ra gầm cầu mà ngủ. Mà Nancy nghĩ á, mà nếu mà Nancy có thể đọc được cái anh Fed này á, là trời ơi, là Nancy chắc là giàu lắm đó. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Nếu mà các bạn có đề tài nào mà muốn Nancy làm á, thì Nancy chia sẻ đó, thì các bạn hãy để lại bình luận nha. Nancy sẽ cố gắng sắp xếp thời gian để tâm sự cùng các bạn.